skin cells in the chambers. Thế thì ở trên biểu đồ này hai cái thanh bên tay trái đó là da của chúng ta bình thường, không có tác động gì lên. Còn bên tay phải là khi chúng ta tìm ra được cái tác động đúng, tốc độ như thế nào và sức mạnh đến đâu, thì chúng ta thấy là gì ạ? Cả collagen lẫn là cái tín hiệu để sản sinh ra collagen đều tăng cao. Okay, so we know that motion is good in the laboratory, right? And we proved that, and we showed that we could increase the production of components of the skin that are associated with keeping the skin youthful. Vậy thì trong phòng thí nghiệm coi như chúng tôi đã thành công với cái bước đầu tiên, đó là chúng tôi biết là bây giờ chúng ta có cách để cho tế bào da của mình nó tập thể dục, nó được vận động mỗi ngày và ở đúng cái mức, đúng cái lực thì sẽ rất là tốt. Không những thế, nó còn kích hoạt cho da của mình tiết ra những cái chất mà giữ cho da của mình tươi trẻ lâu dài. But we're still a long way from this to this, aren't we? Nhưng mà từ 4 cái phòng chứa mini này và những cái nghiên cứu đầu tiên đó mà ra được cái máy LumiSpa trên bàn kia, thì phải nói là cái hành trình sao vẫn còn cực kỳ dài, đúng không ạ? Vẫn còn một con đường rất dài phải đi thì mới ra được cái máy LumiSpa này. Okay, so this is one of the very early places that we started with. Vâng, và đây chính là một trong những cái mẫu sản phẩm rất là đầu tiên, rất là sơ khai mà chúng tôi lúc mới bắt đầu nghiên cứu là chúng tôi vẽ ra và chúng tôi thí nghiệm. And I have here some examples, right? Và thậm chí là tôi đem luôn các cái mẫu sản phẩm thời đầu đến đây cho chúng ta xem đây, và một số mẫu ở trên bàn của chúng ta đây. Okay, so we had this. But we also had these, right? Rồi giờ chúng ta có cái mẫu trên màn hình, nhưng mà chúng tôi có luôn cái mẫu mà ở trên bàn chúng ta đang nhìn thấy đấy ạ. And I don't know if we have an adapter. We can even try and plug it in, and I can show you. Sang một trong người của mình. Do you want to try that? Dạ, nếu mà được thì tìm kiếm cho cô cái đồ đổi điện thì cô sẽ cắm vô cho mình thấy là cái máy này hồi xưa nó chạy thử như nào luôn. Okay, I'll explain. So this one moves the skin up and down like neat, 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 neat. And then we plug it in. And this is the control. You see? Vâng, cái máy này chúng ta thấy là cái đầu đấy nó sẽ vận động cái da của chúng ta lên xuống, lên xuống, lên xuống. Xong rồi nếu mà mình cắm nó vô các bạn thì mình có luôn một cái bảng điều khiển. Giống chơi video game vậy. So this is how we tested to see what the effect of different movement was. So this does movement up and down. Đây là cách mà chúng tôi điều khiển trong cái thời gian nghiên cứu để biết là bây giờ cái đầu này nó di chuyển khác nhau thì nó ảnh hưởng đến cái da của mình khác nhau như thế nào. This one is falling apart, but this one moves up and down like that. Instead of the first one, which was. So this one is. Cái đầu tiên là nó di chuyển ngang, đúng không ạ? Còn cái này nó di chuyển dọc, nó di chuyển ra mình theo hai cái đường ngang như vậy. And of course, one of our prototypes moved like this. Và đương nhiên một trong những mẫu sản phẩm đầu tiên mà chúng tôi thí nghiệm nữa thì nó cũng gần giống với cái LumiSpa cuối cùng như thế này, là nó xoay đảo chiều sau vòng tròn. And this one was the winner. Và đương nhiên cuối cùng khi mà thí nghiệm xong thì chiếc đầu đó chính là chiếc đầu chiến thắng, và bây giờ nó được nằm trên chiếc máy LumiSpa chính thức. So it produced the benefits that we needed when we moved the skin in this counter-rotating movement. Because if this one had won, LumiSpa would look very different. Và nhờ có cái đầu này chúng tôi phát hiện ra là khi chúng ta xoay đảo chiều thì nó kích hoạt da rất đúng cách và tiết ra những cái chất cần thiết để da chúng ta trẻ. Chứ còn hồi xưa mà cái đầu kia nó thắng thì bây giờ chiếc máy LumiSpa của chúng ta đã trông rất là khác rồi, trông nó giống như cái LumiSpa bây giờ đó. Yeah. So you can see that this is how we approach our products. We start with some ideas and we test them and we choose the winner. Thế thì chúng ta thấy đây là cách chúng ta nói một cách đơn giản thôi. Về logic đó là cách chúng tôi tiếp cận với nghiên cứu khoa học tại Nuskin. Chúng ta bắt đầu bằng một cái khái niệm, một cái hiểu biết, kiến thức. Sau đó chúng tôi sẽ có rất nhiều các cái cuộc thí nghiệm và chất lượng rất là cao. Và sau đó chúng tôi sẽ ra các cái mẫu thử và rồi chọn ra bên thắng cuộc.
So that was how we got to the movement. Thế đó là cách mà chúng tôi nghiên cứu ra được cách mà đầu của LumiSpa nó chuyển động như thế nào. We also had to figure out what the surface should be in order to provide a really thorough clean to the skin. Và lại đương nhiên còn một cái mảng cuối cùng chúng tôi cũng phải nghiên cứu nữa, đó là chúng tôi phải quyết định là cái bề mặt của cái đầu rửa mặt này trông nó phải như thế nào thì mới làm sạch da một cách trâu và trọn vẹn được. And see how many different types of surfaces we tested. This is just an example. This is 11, but we actually had something like 60 different surfaces. Wow. Và đây là một cái ví dụ là tất cả những cái loại thiết kế bề mặt trông như thế nào khác nhau mà chúng tôi đã từng thử trên LumiSpa, và đây chỉ là ví dụ thôi. Cái bảng này nó liệt kê đến 11, nhưng mà thật ra cái bảng của chúng tôi làm thật đấy là tận 60 cái thiết kế bề mặt khác nhau. Chúng tôi thử đủ kiểu thì mới chọn được một cái thắng cuộc. And when we did this work, so this is an example, right, of these surfaces. We built all of these, right? Và đây là một cái ví dụ mà tôi sẽ truyền tay cho mọi người xem luôn ạ. Đây là những cái bề mặt này chúng tôi không đơn thuần là thiết kế 3D trên hình vẽ đâu. Thiết kế xong chúng tôi làm ra luôn, sản xuất ra luôn. Xong chúng tôi mới thử nghiệm đủ kiểu rồi chúng tôi mới chọn. But when we were testing these, we didn't have this unit, we didn't have a motor. So my scientists had to stand and do the experiment. Right? And then they would get the next one, right? And then they would have to do the experiment like this. Nhưng rất đáng tiếc là khi chúng tôi thử các cái loại bề mặt khác nhau ấy, thì lúc đấy là chưa sáng tạo ra cái motor để nó bấm phát là nó chạy như cái máy bây giờ, đúng không ạ? Thế là mấy bạn ở trong team của tôi phải đứng và cầm cái này bằng tay và phải thử chạy sang trái, sang phải, sang phải. Ok, xong bây giờ lấy cái bề mặt khác ra thử, xong rồi các ông lại phải đứng sang trái và làm bằng tay thủ công hết các bạn. Thử lúc đó chưa ra motor. Okay, so that's how we designed these. So we took LumiSpa apart and investigated each piece, right? First we had to do the motion, then we had to do the surface. Every single aspect of LumiSpa was researched. Và vì vậy thì chúng ta có thể tưởng tượng là cái máy LumiSpa này, nếu bây giờ tất cả chúng ta có thể tháo rời nó ra thành từng bộ phận một, thì đấy là cách hồi xưa chúng tôi đã phải nghiên cứu ra cái LumiSpa. Đầu tiên là chúng tôi phải nghiên cứu là nó phải chuyển động như thế nào, sau đó chúng tôi nghiên cứu là cái bề mặt của nó phải ra sao, rồi cái motor phải như thế nào. Tất cả mọi khía cạnh nhỏ nhất của LumiSpa đều phải được nghiên cứu, sau đó mới xây dựng và phát triển lên. Okay, so this shows you some other experiments we did. We wanted to, as we started to put these together and build the device, again we had to make sure it was moving the right way. So we made some fake skin in the lab, and then this is a prototype of LumiSpa with the skin over it and a microscope. So this is like a simulated version with a microscope. Thì đây là một vài hình ảnh nữa để cho các bạn thấy là khi mà LumiSpa chúng tôi cũng bắt đầu có vẻ hồng rồi, bắt đầu gần hoàn thành rồi, chúng tôi bắt đầu thử nghiệm thêm ấy, thì chúng tôi phải làm ra một cái da người nhân tạo ở trong phòng thí nghiệm, rồi sau đó chúng tôi gắn nó vào một cái bản mẫu của cái đầu LumiSpa, xong chúng tôi cho nó chạy dưới kính hiển vi. Chúng tôi làm tất cả những bước nghiên cứu này để đảm bảo là nó đang di chuyển đúng và đúng là nó tạo ra những cái lợi ích cho da mà chúng ta kỳ vọng. I mean, this is just an example of how much work goes into the development of this device. I mean, this doesn't take months. It actually took us years to get to this point. Và đây chỉ là để chúng ta hiểu rằng là ở đây công ty đã đầu tư vào, thứ nhất là bao nhiêu nguồn lực, thứ hai là bao nhiêu công sức và thời gian để có thể nghiên cứu và phát triển ra những cái sản phẩm như thế này. Tại vì một cái sản phẩm như LumiSpa không phải là mất hàng tháng để thực hiện đâu ạ, mà chúng tôi đúng nghĩa là mất hàng năm thì mới có thể nghiên cứu rồi làm ra một chiếc máy như vậy. And I believe that is why LumiSpa is such a success, because we were so thorough and methodical in our approach to the design of the device. Và tôi cũng tin rằng đấy là cái nền tảng, cái lý do vì sao mà chiếc máy rửa mặt LumiSpa của chúng ta lại thành công đến như vậy. Bởi vì là cái cách tiếp cận và cách nghiên cứu khoa học của chúng tôi nó cực kỳ là phương pháp, nó cực kỳ là toàn diện, và chúng tôi luôn đặt ra những tiêu chuẩn của nghiên cứu cao nhất cho từng cái bước trong quá trình thực hiện. Okay, so this
And then we built the device. This shows all of the components coming together. Và sau đó chúng tôi sản xuất ra cái máy LumiSpa, đúng không ạ? Và đây ở trên màn hình chúng ta thấy là nó được làm nên từ khoảng 250 cái bộ phận, cái hợp phần cấu thành khác nhau. Đó, và ở trên màn hình có một vài cái hình vẽ để chúng ta thấy là nếu mà tách biệt ra thì trông nó là 250 thành phần như thế nào. And then when we got that, it was exciting to test it on people and find out if the benefits that we saw in our little dishes in the laboratory, we could see the same benefits on people. Thế thì bây giờ sản xuất xong cái máy LumiSpa rồi thì lúc đó chúng tôi rất là hào hứng và phấn khích để bắt đầu thử nghiệm nó trên da mặt của người thật. Để chúng tôi xem là những cái lợi ích về collagen, về tín hiệu sản xuất collagen mà chúng tôi đã nhìn thấy trong phòng thí nghiệm ấy, thì bây giờ thật sự nó có xảy ra với da mặt của người thật hay không? And this lady is Melanie, and she's the lady that does all of our clinical work. So she tests our new products on people. Và đây là chị Melanie, cô ấy nằm trong cái team về nghiên cứu lâm sàng của chúng tôi. Nghiên cứu lâm sàng tức là có sản phẩm rồi thì cô ấy đem những cái sản phẩm mới và cho người thật, người sống, người khỏe mạnh dùng và thử nghiệm rồi quan sát và ghi chép lại kết quả. So we tested, and we actually did a lot of clinical tests all throughout the development. But this is one of the studies that we ran with the final unit and the final cleansers. Và đương nhiên là trong quá trình nghiên cứu thì từng bước một chúng tôi cũng thực hiện rất là nhiều cái cuộc nghiên cứu lâm sàng. Nhưng mà đây là cái cuộc nghiên cứu mà tôi muốn chia sẻ, bởi vì đây là cái nghiên cứu mà chúng tôi thực hiện sau khi đã ra được cái máy LumiSpa bản cuối cùng như hiện nay, cùng với lại cái sữa rửa mặt phiên bản cuối cùng của chúng ta luôn. So in this study we had 30 ladies, quite a wide age range, and the subjects used LumiSpa twice a day for 12 weeks. Và đây chúng tôi có những cái đối tượng mà chúng tôi mời đến để nghiên cứu lâm sàng là 30 người phụ nữ và độ tuổi cũng rất là rộng, từ 35 đến 65. Và chúng tôi test cho 3 cái loại da khác nhau. Tổng cộng là 90 người tham gia. Các loại là da thường, da dầu, da hỗn hợp và da khô đấy. Và sau đó là dùng trong vòng 12 tuần liên tiếp. Actually, I can tell you a funny story about these clinicals that we ran. Tôi muốn chia sẻ một câu chuyện vui, một câu chuyện buồn cười về những cái nghiên cứu lâm sàng này mà chúng tôi thực hiện. We were a little bit worried because no one had ever used a device like this on human skin. So we were concerned about maybe the subjects wouldn't like the device, or we were concerned about irritation. We were actually really worried about the study finishing after like the first week, because we thought the subjects wouldn't enjoy the experience. Và thật ra lúc mà chúng tôi thực hiện nghiên cứu lâm sàng này thì thật ra chúng tôi cực kỳ lo lắng luôn các anh chị. Bởi vì đây là cái thiết bị đầu tiên trên thế giới mà chúng tôi phát minh ra mà. Cho nên từ trước giờ chưa có ai dùng cái thiết bị như thế này trên da cả. Và chúng tôi không biết là người ta có thích dùng hay không. Thậm chí chúng tôi còn sợ người ta dùng xong rồi da nó kích ứng hay là nó khó chịu. Chúng tôi còn sợ là trời ơi, làm nghiên cứu lâm sàng 12 tuần nhưng mà có khi hết tuần 1 là kết thúc luôn quá. Tại vì người ta rửa xong người ta khó chịu, người ta không thích, người ta không thèm dùng nữa. What actually happened was at the final visit at week 12, the subjects had to bring their LumiSpa back, and no one brought it back. They all said they forgot it at home. Đây câu chuyện buồn cười mà tôi muốn kể với các bạn, đó là nhưng mà may quá đến tuần thứ 12, tức là những cái đối tượng thí nghiệm này họ sẽ dùng hàng tuần và cứ đến cuối tuần họ sẽ đến gặp chúng tôi, họ kể lại trải nghiệm, rồi chúng tôi đo lường, chúng tôi lấy thông số, đúng không ạ? Thế thì đến tuần thứ 12 là cái cuối cùng ấy, thì chúng tôi thỏa thuận với nhau là ok, tuần này tuần cuối rồi, cho nên các bạn đến gặp chúng tôi, cho chúng tôi xem kết quả xong là phải trả lại Lumi nha. Và tất cả các đồng chí đến nơi đều bảo hôm nay em để quên ở nhà không ai cầm Lumi đến trả cả các bạn. And the reason why is because they were enjoying all of the great benefits that LumiSpa brings. Thế thì cái lý do vì sao mà cả 90 đồng chí đều quên Lumi ở nhà đó là bởi vì rửa quá thích, đúng không ạ? Họ cực kỳ tâm đắc với những cái giá trị mà Lumi đã đem đến cho làn da của họ. We always see immediately softness and smoothness, and I'm sure you guys have seen that too. And it is such a good cleanser. Và thường ấy, hai cái tác dụng đầu tiên với da mà người ta để thấy ngay lập tức và đầu tiên chính là sự mềm mại cũng như là sự mịn màng cho cái làn da của mình sau khi rửa mặt. Và tiếp theo thì đó là khả năng nó làm sạch da của mình cũng cực kỳ tuyệt vời.
And then you see improvement in all of these aspects related to a youthful appearance, like radiance, luminosity, firmness, and reduced pore appearance. Và sau đó khi mà chúng ta dùng nhiều theo thời gian, bởi vì những cái đầu tiên đó là cảm nhận đầu tiên, nhưng mà dùng nhiều theo thời gian rồi thì mình sẽ thấy dần cải thiện những yếu tố tiếp theo của da, ví dụ như là độ sáng của da, độ trong của da, độ bóng của da, sự săn chắc, và quan trọng hơn nữa là cái lỗ chân lông của mình nó ngày càng se khít hơn. Oops, what did I do? Okay, so that's self-perception. The clinical grader saw improvement in all of these parameters as well. But I had an interesting question. I wanted to know if LumiSpa would provide benefits for acne. Vâng, thế thì rõ ràng là trong nghiên cứu lâm sàng là tất cả những cái lợi ích về da của chúng ta là rất rõ ràng rồi. Nhưng tôi vẫn còn một câu hỏi thú vị cuối cùng, đó là tôi muốn biết là không biết là liệu LumiSpa có thể giúp chúng ta cải thiện da mà đang bị mụn hay không? So we built two things. We had to design a new surface, and we also had to build a different cleanser. Cho nên là với da mụn thì chúng tôi làm tận hai việc. Thứ nhất là chúng tôi phải phát triển ra một cái bề mặt cho cái đầu rửa mặt mới hoàn toàn luôn dành riêng cho da mụn, và thứ hai là phải thiết kế ra một cái sữa rửa mặt cũng dành riêng cho da mụn. And then we ran our study, and what did we find? Sau đó chúng tôi tiếp tục thực hiện cái thí nghiệm lâm sàng của mình, và kết quả là gì? Any results? Are there any results? Okay, this is the acne. 70% reduction. Và kết quả của chúng tôi là thí nghiệm lâm sàng xong là gì ạ? Tức là da mụn giảm hẳn 70% sau 12 tuần. So that is really a nice result from using the LumiSpa 2 times a day, 2 minutes, using it with the gentle surface and the acne treatment cleanser. Thế thì đây là một kết quả cực kỳ tuyệt vời đúng không ạ? Giảm mụn, tức là da mụn nó giảm cái phần sưng tấy đỏ đó, mà nó giảm tận 70% sau 12 tuần. Thì đó là nhờ một ngày rửa mặt 2 lần, mỗi lần 2 phút. Và chúng ta nhớ là dùng cái đầu mềm, dùng đầu extra gentle đó, đầu mềm đó, và cái sữa rửa mặt dành cho da mụn, thì cái combo đó sẽ giúp chúng ta có được kết quả này. And just so there are people with all different levels of acne, right? Thế thì chúng ta biết là người ta có nhiều loại da khác nhau và nhiều mức độ mụn khác nhau, đúng không ạ? And what is important for you guys to know is that we didn't test it on this severe type. It was on mild to moderate acne. Và những cái tổ chức về nghiên cứu thế giới mà về mụn thì họ có phát hành ra cái xếp hạng. Thì chúng tôi muốn nói rõ với các bạn đó là cái đầu LumiSpa của mình, cái sữa rửa mặt của mình không có thử cho những người mà bị cấp độ mụn là rất là nặng, là cấp độ 4, nhưng mà mình thử cho những người bị cấp độ mụn nhẹ và vừa, đó là cấp độ 1, 2, 3. So nice result there. Và đã có được kết quả rất là thú vị, 70% như vậy. Okay, I'm going to talk about accent. Any questions on LumiSpa? Vâng, vậy thì bây giờ tôi sẽ chuyển sang phần nói về cái đầu mới của LumiSpa, đó là accent. Nhưng mà trước khi tôi chuyển sang nói thì ở đây chúng ta có câu hỏi nào về chiếc máy LumiSpa trước khi tôi đổi sang cái đầu dành cho bóng mắt không ạ? Tôi có một câu hỏi là thực sự là cái máy LumiSpa rất là tuyệt vời, nhưng mà tôi có một số những khách hàng mà khi mà sử dụng máy Lumi ấy, thì da bắt đầu bị mụn. When they use the LumiSpa, it actually kind of creates some sort of blemishes, like acne-like blemishes. Thực ra thì da của khách hàng nó bị mụn á, thì tôi đang không hiểu là do có thể bị mẩn với cả sữa rửa mặt hay là cái tác động của đầu máy LumiSpa khi chạy thì có ảnh hưởng đến cái trước đấy là da sạch bình thường. Trước đấy da sạch bình thường không có mụn. The skin was normal, it was clean, but after the LumiSpa cleansing, some people says that nó nổi một cái hạt li ti. Nó nổi hạt li ti. Yeah, they have like little tiny blemishes. Yeah, I think we see that it's quite common when you change skin when somebody's been doing something for a long period of time and they change their skin regimen, then they get these types of reactions, and usually it's because the skin is changing. So it's not that the skin is having like a bad effect, it's just changing, and it's probably increasing the cell turnover. You know, those benefits are coming, but at first the skin goes through this transitional period.
Cái mà tôi có thể giải thích rõ ràng nhất là nếu một người mà từ trước đến giờ họ đã dưỡng da theo một cách riêng, một cách nhất định nào đó trong một thời gian rất là dài, sau đó họ thử một cái mới, thì cái làn da của mình sẽ trải qua một cái giai đoạn tạm gọi là giai đoạn chuyển đổi, gần như là quá độ sang nó đang thay đổi. Cho nên là khi mình xuất hiện cái li ti trên mặt như vậy thì không phải là nó đang bị mụn hay nó đang bị một cái vấn đề gì tiêu cực, mà đơn thuần là cái làn da của mình nó đang chuyển đổi thôi. Ví dụ mình dùng LumiSpa, một trong những cái lợi ích lớn nhất đó là cái cell turnover, tức là cái tỷ lệ mà tế bào da của mình nó được làm mới lại liên tục, tốc độ nó sẽ tăng lên. Tế bào da của mình sẽ được làm mới lại liên tục. Thì đó là một vài những cái mà khi những cái lợi ích mới nó đến với da mình thì da mình đã trải qua quá trình thay đổi, và có thể nó sẽ có những cái phản ứng như vậy, hoặc nó thể hiện ra bên ngoài những cái vấn đề như vậy. I mean, it shows that something's happening because the skin's changing what it's doing, and once you get through that, then you get the benefits. Và như thế thì nó cũng chứng tỏ cho chúng ta thấy là khi dùng LumiSpa thì nó có một cái tác động gì đó rất là sâu sắc, tại vì cái làn da của chúng ta nó đang gần như thay đổi hoàn toàn cách mà nó vận hành, cách mà nó sinh hoạt, chuyển động luôn. Và khi chúng ta qua được cái thời kỳ quá độ này rồi thì lúc đó nó sẽ quay lại bình thường và nó sẽ có được những cái lợi ích về trẻ đẹp mà chúng ta đã nói về LumiSpa. Okay, accent. So, how did accent start? Vâng, và bây giờ chúng ta sang với cái đầu mới, đó là cái accent. Thế thì cái dự án accent này của chúng tôi đã bắt đầu như thế nào? This time, because we'd already done a lot of testing and we'd learnt a lot, we were able to take a board and just draw what we thought we would build for accent. Đối với lại cái đầu accent phát triển cho bọng mắt thì rất may mắn là bởi vì chúng tôi đã làm rất nhiều và thí nghiệm rất nhiều với cái LumiSpa rồi, cho nên đến với accent chúng tôi chỉ cần lấy bảng ra và vẽ thôi, không cần phải làm gì phức tạp quá, và vẽ ra thử xem là đâu là những cái bề mặt, đâu là những cái hình dáng mà mình có thể thiết kế cho cái đầu accent. Okay, and you can see, actually, if you look at this one, it looks a little bit like this, right? Và nếu chúng ta nhìn cái bản vẽ này trên bảng của chúng tôi thì trông nó hơi giống, đúng không ạ? Nó hơi giống với cái đầu LumiSpa accent cuối cùng mà bây giờ chúng ta đang được dùng đấy. Right, so we then built some more prototypes and we tested those. The most important part was to get the motion right, the movement. In LumiSpa, it's this counter oscillation, so we needed to figure out how to deliver that, but in a different way. And this is how we've done it with the accent. Và thế thì chúng tôi bắt đầu làm thử một vài những cái bản mẫu, và cái điều quan trọng nhất đối với lại cái đầu accent này là gì? Là làm sao chúng ta tái tạo lại được cái chuyển động của cái đầu máy. Bởi vì chúng ta đã biết là cái chuyển động của đầu máy LumiSpa là đã rất tốt cho da rồi. Bây giờ cái phần mắt này của mình nó khác, nó nhạy cảm hơn, nó nhỏ hơn, và cái đầu này thì nó phải khác đi, nhưng làm sao mà vẫn tạo ra được cái chuyển động gần giống như vậy. So although the accent doesn't have two circles that work, it's just one. It's still delivering the same motion as the LumiSpa. Thì đây là cách chúng tôi làm điều đó, cho nên chúng ta sẽ thấy là mặc dù cái đầu accent nó không giống cái đầu của LumiSpa, tức là nó không có hai vòng tròn, đúng không ạ? Nó hai vòng tròn này không di chuyển ngược đầu nhau, nhưng chúng tôi đã thiết kế nó theo cách để khi dùng nó vẫn tạo ra được cái tác động của xoay đảo chiều và nó vẫn tạo ra được cái chuyển động giống như là cái đầu LumiSpa vậy. Okay, so then this is some of our development work. We had the same skin movement, the same frequency, 15 Hertz. But we had a much smaller area to deliver it in. Thế đây là một vài những cái phát triển thêm của chúng ta. Chúng ta thấy là cái đầu accent này, cái tốc độ di chuyển của nó, tốc độ chuyển động của nó đó, thì nếu mà tính ra bằng Hertz là 15 Hertz là cũng bằng với tốc độ chuyển động của cái đầu LumiSpa. Chỉ có điều là cái góc mà nó có thể xoay nó sẽ nhỏ hơn, và cái khu vực da này của mình nó bé hơn. And we were able to move quite quickly with accent onto our clinical testing. Và như vậy thì với cái quá trình phát triển accent thì nhanh hơn rất là nhiều nhờ vào cái nền tảng có sẵn rồi của LumiSpa, và chỉ trong thời gian ngắn hơn thì chúng tôi đã chuyển luôn sang được cái giai đoạn tiếp theo, đó là nghiên cứu lâm sàng. So it's 1 minute of treatment, fresher, brighter eyes. You get hydrated skin and radiant skin around the eyes. Và thế thì chỉ là 1 phút thôi, đúng không ạ? 1 phút trị liệu thôi là mắt của mình, cái phần mắt của mình trông đã tươi mới hơn, trông đã trẻ trung hơn, và mình thêm được những cái dưỡng ẩm cấp ẩm xung quanh cái vùng mắt, cũng như là giảm cái phần thông quầng mắt, và giảm cái phần
Bọc xin lỗi là lộn quên từ bọc mắt. So eyes look awake, refreshed, minimize the look of tired, stressed skin, and these are really big needs. These dark circles, puffy eyes, and under eye bags, and it's quite striking the benefit that Accent can deliver for these areas. Và vì nhờ như thế thì mắt của mình trông nó sẽ tỉnh táo hơn, tươi tỉnh hơn, và trông nó không có bị mệt mỏi, và cái phần da của mình trông nó không bị stress. Và ba cái quan trọng mà chúng tôi muốn xử lý cùng với lại Accent và chúng tôi thấy làm rất nhanh và rất thành công, đó là vấn đề là giảm thiểu về thâm quầng này, về mắt bị sưng này và mắt có bóng mắt to. So I've got a picture next. I should have a picture next. Lẽ ra có thêm một cái hình nữa, có không? Doesn't look like there's a picture. Máy đang treo bạn, hồi hộp quá, máy treo bây giờ mình đợi tí. But it's not moving at all. Yeah, the computer is frozen. Yes. Yeah, we'll be starting the slides. Yeah. I could take another question. Another question. Máy treo rồi, thời gian để đặt câu hỏi đây ạ. Có ai có câu hỏi không ạ? Yes. At least 10% of my clients, I saw about almost higher in the past 3 months, and about 10% of them they have skin problem, like tissue reaction or and it's getting worse and worse. So I suggest them to change the foam head into the hot one, the soft one, and also change the cleansing milk. But it doesn't get any better. They've been testing for like 2 months now. So they said if they stop, it will get better. The skin will go back to normal, but it still come up with a lot of spots and pus. So I don't know what to do next. I suggest them to stop for a while. Yeah, I mean, I just wonder here, like, we've done in our tests, in all of our clinical studies, we've never had that type of a situation, right? Sometimes we see some small, reactions, and it usually indicates that the skin is changing, it's adjusting, and those go away. In your case, I wonder if they're actually using too much cleanser, and they're leaving the cleanser on the skin and not rinsing it off. I wonder if that's happening. Chị thì có chia sẻ một cái thử thách đó là khoảng 10% khách hàng của mình, đúng không ạ? Là có cái vấn đề về liquidity giống như hồi nãy chị Ngọc có hỏi. Thì cô có nói là trong tất cả những nghiên cứu lâm sàng từ trước và họ dùng thử 3 tháng rồi nhưng mà vẫn chưa đỡ hơn, đúng không ạ? Thì cô Helen có chia sẻ là trong tất cả những cái nghiên cứu lâm sàng từ trước giờ thì chưa bao giờ có một trường hợp như vậy, tức là chưa bao giờ khi thử lân da thì chưa có ai bị vấn đề mà như mình mô tả. Thì cô bảo là có thể chỉ có một khả năng đó là có thể họ dùng quá nhiều sữa rửa mặt và sau đó họ để lại sữa rửa mặt trên mặt và họ không rửa sạch đi, thì đấy cũng là một khả năng. Tức là đấy là một vài, tức là họ đang thử một vài khả năng thôi. Dùng sai loại. Yeah, Hoặc là sai loại sữa rửa mặt. Yeah. Have they used the acne cleanser? What about trying the acne treatment cleanser? Nếu mà da của họ nhạy cảm như vậy thì hoặc là có thể cho họ dùng thử cái sữa rửa mặt dành cho da mụn, đúng không ạ? Da nhạy cảm. Cô bảo là mụn thì em dịch thế. Em muốn hỏi phải cháu. Chỉ có phải cháu. Việt Nam chưa có hỏi bao giờ. Việt Nam chưa có sữa gì mình đang có mụn đâu. Tôi bao giờ là mụn đâu tôi biết. Chỉ có mụn à? Bác muốn hỏi bao giờ. Ở Việt Nam chưa có sữa mặt da mụn là chị. Quá rồi, bao giờ bao giờ anh chị lên giờ Việt Nam. But the other thing I would suggest is if you could let us know, and we can look at those specific individuals, and if they are willing to work with us, we are willing to work with them, because I can get my scientists to have a look at their situation.
Cô bảo là nếu như mà nói chung thì cô nói là cách tốt nhất là trong mình có những cái trường hợp cá nhân như vậy mà nó hơi tạm gọi là ngoại lệ, đúng không ạ, 10% 50%, thì nếu mình có thể cho họ làm việc với công ty, nếu họ sẵn sàng open làm việc với công ty thì cô sẵn sàng cho đội ngũ khoa học gia của cô làm việc với họ để xem vấn đề nằm đâu, xử lý như thế nào. We're happy to do that because it's curious to me because we never see that type of situation in our testing. If it was a problem, we wouldn't launch the product. So, you know, my question is, why is that happening? And if I never see it in my testing, I don't know how to address it. So if we can find people that have this situation, we can have a look at them and try and figure out what the problem is. But I mean, if they do have the customers now, what should be the next step? Like, should we get in touch with you? Yeah, and pictures. Dạ, cô bảo là vậy nhờ chúng ta làm một việc đó là những cái trường hợp như vậy chúng ta chụp hình, chụp tương đối cận, tương đối rõ nét, chụp nhiều vào và gửi về cho cô. Tại vì cô đầu tiên cô cũng muốn trấn an với mọi người, đó là tại vì cô đã thử nghiệm rất là nhiều rồi, thí nghiệm lâm sàng rất là nhiều rồi, chưa bao giờ thấy trường hợp đã xảy ra. Bởi vì nếu như mà có vấn đề gì với máy thì 100%, 1000% là công ty đã không cho cái máy này ra mắt rồi. Còn công ty họ đã test hết rồi mà họ không trước giờ cô chưa thấy chuyện đó xảy ra, cho nên là cô không biết xử lý sao. Cho nên cách tốt nhất là mình gửi hình về thì cô sẽ xem xét và cô sẽ nghiên cứu giúp mình. Alright, so here is our pictures for accent. I don't know how to see it. Vâng, đây là một cái tấm hình của chúng ta về tác dụng accent nhưng mà hơi sáng quá. Đây chúng ta thấy rõ hơn không? Yeah, so you can see the improvement before and after using LumiSpa accent. Chúng ta có thể thấy sự cải thiện, đúng không ạ? Sự khác biệt trước và sau khi sử dụng accent xung quanh cái vùng mặt. And this is pretty typical from 12 weeks of usage. Và thường đây là cái kết quả chúng ta sẽ dễ nhận được sau khi mà sử dụng accent sau 12 tuần. Nó sẽ lưu ý đấy là nghiên cứu là sau 12 tuần. Okay, so let's cứ tắt luôn đi Hậu ơi, tắt luôn đi. Đấy, rất là nhiều từ nãy rồi. how we had it before. Yeah, trước đó. The audience might prefer this. Oh, they do it? Mọi người thích tối như em ạ? Yes. Rất thích tối. Okay, this is a quiz. Vâng, bây giờ sẽ là đố vui khó thưởng, không đố vui thôi. Khó thưởng là em tự thêm. So these are what consumers all over the world want to address. Vậy thì đây là với cuộc khảo sát, người ta đã khảo sát cái người tiêu dùng ở khắp nơi trên toàn thế giới rằng đây là những cái vấn đề chính yếu, quan trọng nhất về da mà họ muốn giải quyết. Now then, this is the quiz part. Which one do you think is the biggest, the top concern? Thế bây giờ, let me just first translate some of them don't read. Đây là câu đố vui Phương sẽ dịch cho các anh chị là trong những cái vấn đề về da này thì đâu là vấn đề lớn nhất mà người tiêu dùng toàn cầu người ta muốn giải quyết. Thế trên màn hình có là một nếp nhăn, chảy xệ, bọng mắt, excess hair on the face. Yes. Oh, Wow. It is a problem. Yeah. Yes. Lông mặt quá nhiều. Women. Phụ nữ lông mặt hơi rậm rạp. Yeah. Hyperpigmentation đó là sắc tố da, các vấn đề về đốm đậm và nám, và cuối cùng đó là vấn đề về độ ẩm của da. Thế thì trong tất cả những vấn đề về da này chúng ta bây giờ đố vui đấy ạ, chúng ta đoán đi ạ. Đâu là vấn đề hàng đầu lớn nhất mà người tiêu dùng toàn cầu người ta muốn giải quyết? Nhăn, wrinkles. That's what you think. That's what you guess. Đó là tất Right? cả mọi người đều đoán là nhăn, đúng không ạ? Let's have a look. Bây giờ chúng ta thử xem câu trả lời thật sự ạ. Không ai được thử độ ẩm ạ. Độ ẩm 74% lớn nhất. Yeah. Moisturization. Vấn đề lớn nhất mà thật ra người ta quan tâm nhất đó là độ ẩm, giữ ẩm trên da. Now then, the next question. Thế thì câu hỏi tiếp theo ạ. Do we have anything really, really good for moisturization? At New Skin or At New Skin. Thế thì đố vui tiếp theo đó là tại New Skin chúng ta có sản phẩm nào là cực kỳ tốt cho giữ ẩm không ạ, cho cấp ẩm không ạ? What
what? The moisture mist. Yes, yes. Knaggs. Yeah, chìa khóa Knaggs còn gì nữa không? LumiSpa, yes. So even better. Nhưng mà còn tốt hơn, xịn hơn nữa các bạn. Toner. Even better. Well, it's coming soon. Thật ra là sắp ra mắt, các bạn không đoán được dùng sắp ra mắt. Have they heard? Have they heard? Yes, Sắp ra mắt trong tương lai đỉnh cao rồi các bạn. Đó là Power Mask. Power Mask. It is amazing. Và nếu mà nói về cấp ẩm và Power Mask, tôi chỉ có thể dùng một từ duy nhất thôi, đó là vi diệu. Okay, so I'm going to talk about Power Mask. Vâng, thì bây giờ chúng ta sẽ nói về cái sản phẩm sắp được ra mắt rất hấp dẫn về cấp ẩm, đó là cái mặt nạ Power Mask. Can we go to the Power Mask? Đề nghị công ty đầu tư một cái MacBook và phần slide. Đi đâu chậm quá anh. Chứ không được slide nó treo vào thế. Đề nghị các team lead quyên góp tại công ty một cái MacBook. Thành thế. Đúng. Rồi máy tính anh ơi. Trao hoài luôn đấy. Mà các nhà phân phối dùng hết rồi những công ty đây đâu rồi. Không chịu bởi vì đầu cắm một chút là hay là đầu bên đâu. Sao MacBook không đầu cắm lên cái bên chỗ. Okay, so while Nhà phân phối dùng hết Mac rồi để cắm bằng đầu. I will tell you about my experience with Power Mask. Vâng, thế thôi trong lúc đợi máy tính nó khởi động lại thì tôi sẽ kể đến các bạn nghe trải nghiệm của tôi với cái mặt nạ Power Mask. So I was in early July. I was in China, and we were doing the New Skin Live in China. Hồi đầu tháng 7 này thì tôi đến Trung Quốc, bởi vì chúng tôi thực hiện cái sự kiện hội nghị kinh doanh, tên mới của nó bây giờ là New Skin Live ở tại Trung Quốc. And I'd been on a flight, so I had flown from Salt Lake City to Denver, Denver to Narita, Narita to Shanghai, and then I was having my makeup done. Thế thì tôi lúc đấy là bay phải nói là mấy chục tiếng đồng hồ, đúng không ạ? Bay từ Salt Lake City ở chỗ gần công ty mình đến thành phố Denver ở Mỹ, xong từ Denver ở Mỹ bay đến Narita ở Nhật, xong từ Narita ở Nhật mới bay đến Thượng Hải Trung Quốc, và xuống bay một cái là tôi đi make up luôn. And the makeup lady said, "Oh, your skin is really dry. It's like a desert." Thế là cái cô làm make up cho tôi, cô trang điểm cho tôi đó. Lúc đó là trang điểm cho tôi thì mới bảo là trời ơi, da của chị khô dữ vậy, khô như là sa mạc luôn. So, New Skin China gave me a power mask. Thế là lúc đó New Skin Trung Quốc xuất hiện, thế là văn phòng nhân viên xuất hiện đó, và tặng cho tôi một cái mặt nạ Power Mask. And I used it in the hotel, and the next day I went back, and the makeup lady said, "Wow, your skin is so moisturized. What did you do in one day?" Thế thì tối hôm đó về tôi đắp tại khách sạn đúng không ạ? Và ngày hôm sau tôi quay lại, thế cô trang điểm lại, đến trang điểm cho tôi. Và lần này trang điểm cho tôi xong cô bảo, trời, sao da của chị ẩm đẹp dữ vậy? Trong một ngày, trong cái vòng một ngày thôi chị làm gì mà da bây giờ nó lại ẩm tốt như vậy? So I think that our power mask is really fabulous for moisturization, for instant benefits. And they really are visible, they're quite striking, the difference in your skin before and after. Vì vậy cho nên tôi tin là cái sản phẩm mặt nạ Power Mask này của mình nó rất là có sức mạnh rất là lớn, và nó đem đến cho ta những cái lợi ích về dưỡng ẩm cho da. Không những là lợi ích này lớn mà còn nhìn thấy được ngay và nhìn thấy được rất rõ bằng mắt thường. And what I like about the Power Mask is it has this, it's biocellulose. It actually comes from here. It comes from Vietnam. The material comes from Vietnam. I'm pretty sure. You know, when we ship it to our manufacturers of the product, and they fill with new skin formulation. Thế cho nên là cái mặt nạ này nó được làm một chất liệu rất là đặc biệt. Xin lỗi em chưa kịp Google, em không nhớ. Biocellulose, nhưng ý là nó rất là giống với lại da sinh học thật của con người mình. Nó rất là mềm mịn và nó giống với da thật của mình, nên là nó an toàn, nó không làm hại. Dạ. Nó lưới hả chị? Nó lưới. Mà giờ đó chị Trân dùng rồi, nó lưới, em chưa dùng, em không biết. Mẹ em dùng. Thế thì nhưng mà cô bảo là hình như là cái nhà sản xuất ra cái mặt nạ này đó là một nhà sản xuất đến từ Việt Nam. Họ làm ra cái chất này, cái mặt nạ này xong họ gửi sang Mỹ, rồi chúng tôi mới gọi là nạp đó, dạng tẩm ướp cái mặt nạ đó bằng những cái công thức độc quyền của Nu Skin. Sau đó thì mới đóng gói bán đi. And when
when you open it, when you open the packet, remember there's actually 3 layers. You need to remove the top layer and the bottom layer to get the biocellulose. So don't take it out of the pack and put it on your face. You need to very carefully pull it off. Just use the middle layer. Use the middle layer. Dạ, thế thì khi mà chúng ta mở cái hộp mà Power Mask này ra, các bạn sẽ để ý thấy là nó có tận 3 lớp. Thì mình phải rất là cẩn thận, mình bóc lớp ngoài cùng đi, bóc lớp trong cùng đi và mình dùng cái lớp ở giữa. Mình đắp lên mặt thôi, chứ mình nó lấy nó ra khỏi xong rồi bùng phát lên mặt luôn là sai. Nhớ là mình chỉ dùng cái lớp ở giữa này. And so you get this, this actual material is very thin. It's 1 millimeter. Và cái chất liệu này rất đặc biệt, nó cực kỳ mỏng ạ, và độ dày của nó chỉ có 1 mm thôi. Yeah, and I think this 1 millimeter thickness is big enough to change beauty history. It's very, very powerful. Nhưng mà chỉ cần độ dày 1 mm thôi thì cũng đã đủ lớn rồi để cái mặt nạ này của chúng ta nó thay đổi hoàn toàn lịch sử về làm đẹp. Tại vì những cái lợi ích đến từ cái mặt nạ này và nó là cực kỳ to lớn. So it has some nice ingredients in it. One of them is hyaluronic acid. Và thì cái mặt nạ này nó chứa một vài những cái thành phần rất là tuyệt vời ở trong đó. Một trong những thành phần chính yếu đó là hyaluronic acid. Yes. And you can use it, so you put the Power Mask on, you use your galvanic over the top, and it helps to drive the hyaluronic acid into the skin. Thế thì mình tắt cái mặt nạ này, sau đó mình dùng cái chiếc máy galvanic spa của mình, thì dòng điện một chiều galvanic nó sẽ giúp đưa cái axit này vào sâu trong cái tế bào da, biểu bì da của mình. Dùng số mấy ạ? Dùng số mấy em ơi? Số mấy ạ? What's the number? The galvanic don't we use it with the mask? I think it's 5. Oh, it's a quiz. Nhưng mà điện âm là số 1 chứ? Có nhiều mà. Trên cái đó ghi số 1. Đây không phải là điện, they're asking if this is negative. it's negative. Oh, this is negative. Đúng là điện âm đấy. Yes. Giỏi quá. It's negative. Em tưởng nó chỉ vẽ rồi. Yes. Điện âm. Âm là số 1. Cô cũng đang nghĩ ạ. Cô bảo đố vui hả? Cô đang nghĩ. Yes, I think it's 4. Trên cái bao nó ghi là chạy số 4. Vậy hả? Trên cái bao nó ghi là chạy số 4. Cái bằng chứng. 4 là gì hả chị? Điện âm chị ạ. Nhưng ý là 4 là ở trên bao. 4 vào bao hay là chỉ 4 ạ? 4 là 4. I think it says 4 on the pack. 4. Okay. Số 4 đấy ạ. Vâng. Okay, so that's that. And we also have the H-Lock blend of ingredients in the Power Mask. Và ngay trong cái mặt nạ này luôn cũng có H-Lock như đây chị. Có luôn các thành phần H-Lock của mình. Now we did some clinical tests on the Power Mask. This is self-perception. Yes, number 4. Yes, people confirm. One use setting for 5 minutes. And here we see the results. 25% increase in skin hydration, 30% plump appearance, 23% smoothness. Và thế thì chúng tôi cũng thực hiện những cái thí nghiệm lâm sàng, thì người ta tự đắp lên mặt, tự chạy cái galvanic spa một lần, số 4 đấy là 5 phút, thì ngay lập tức có những kết quả rất tuyệt vời, đó là 25% cao hơn về mức độ ẩm của da, và nó tăng 30% về cái độ căng mọng của da, và 23% cải thiện về độ mềm mượt, tức là mịn màng của da. And then 30% improved skin brightness, 21% younger appearance, and it also has a cooling effect, which is nice for the hot, humid Vietnam. Và 30% cải thiện tích cực đấy là về độ sáng của da, và 21% là giúp cho làn da trông trẻ hơn. Và cái cuối cùng rất hấp dẫn đó là nó có cái khả năng làm mát. Tôi nghĩ là ở một nước nóng như Việt Nam là rất cần mát, cho nên là chạy cái mặt này trông rất là mát, cảm thấy rất là mát trên mặt. So in our studies, we also use some very novel techniques to image the skin moisturization. Thế thì khi mà chúng tôi nghiên cứu cái mặt nạ này, chúng tôi cũng dùng một số những cái kỹ thuật cực kỳ cao và độc đáo để mà chúng tôi có thể dạng như là tái hiện lại được những cái cấu trúc của làn da. And now, see this? Let me explain. Okay. This is an actual face, right? Using the Power Mask.
And there's some special equipment that one of our clinical research sites has that can image areas of moisturization. So where it's yellow, it's a desert in your skin. And where it's blue, it's moisturized. So this is someone before they use power mask. They have desert. Thế thì đây là cái mặt thật của một người thật đấy ạ, không phải là người ta dựng 3D đâu. Mặt thật của một người thật, nhưng mà team của chúng tôi có một cái thiết bị đặc biệt mà nó có thể chụp hình lại được mặt của mình, sau đó nó phân định ra được là cái vùng nào trên mặt là ẩm và vùng nào là đang thiếu ẩm. Cho nên là phía mặt trước khi dùng cái mặt nạ chúng ta thấy là gì? Có những vùng màu vàng đây chính là những vùng sa mạc, là những vùng đang khô và thiếu ẩm đấy, và màu xanh là đang có ẩm. And so after you use power mask, these areas that had some moisture have become more moisturized and no more desert. Và sau khi chúng ta dùng mặt nạ Power Mask thì những chỗ nào mà đã có độ ẩm sẵn rồi thì nó còn được cấp ẩm thêm nữa, và những chỗ nào mà trước đó là sa mạc thì bây giờ không còn là sa mạc nữa, nó đã được cấp ẩm thêm. And let me see. You can actually see the change. If you watch this video, you'll see it changing from desert to moisturization. It's a quick video. Và đây là cái clip rất là ngắn, chúng ta sẽ xem thấy, chúng ta thấy nó thay đổi đúng không ạ? See? Thay đổi từ sa mạc thành màu xanh nha. Yeah? Got it? That's the effect of power mask. Và đây là cái tác dụng của cái mặt nạ Power Mask mà chúng tôi chụp hình lại được bằng cái thiết bị đặc biệt của chúng tôi. It's exciting. Bật lại à? Would you mind replaying the video for the last time? People would like to video it if possible. Sẵn sàng video chưa? Sẵn sàng điện thoại chưa? It's very quick. So are you ready? Sẵn sàng chưa? Ready. Rồi. Got it? Quay được chưa các bạn? One more time. Lần nữa ạ. Lần nữa ạ. Rồi, cơ hội cuối cùng. Yes. Okay. Okay, so I'll talk a little bit about our galvanic spa. We've had this device for almost 20 years now, quite a while, right? And it was part of New Skin device portfolio that people didn't really pay much attention to. Vâng, thế thì tôi sẽ nói một chút về chiếc máy Galvanic Spa của mình. Chúng tôi đã có cái Galvanic Spa này đến đây cũng phải nói là 20 năm rồi. Tức là đã là một cái sản phẩm, một cái khoa học đã tồn tại rất là lâu. Và lúc chúng tôi mới cho nó ra mắt thì rất là ít người để ý và quan tâm đến nó. And our early galvanic spas look different from this one even. Actually, that's body spas. It looked different from this, right? It had a different surface and a slightly different shape, the very early spas. Yeah. Và những cái chiếc máy Galvanic Spa đầu tiên thời sơ khởi của chúng tôi thì trông nó rất là khác so với lại cái chiếc máy hiện nay mà chúng ta có. Cái bề mặt của nó cũng khác, cái đầu của nó cũng khác và cái hình dáng của nó cũng khác. And the concept of the device is based around microcurrent, which has been used in spas for, in the 1800s, it was used in spas to deliver a firmer appearance to the face. Và cái khái niệm của cái máy này, cái ý tưởng của chiếc máy này nó dựa trên một cái công nghệ là microcurrent, tức là dòng vi điện, và là một cái công nghệ mà người ta dùng vào những năm 1800 và trong các cái spa lớn để mà người ta có thể tạo ra được một cái vẻ ngoài nó săn chắc hơn cho làn da của mình. And if you go to the spa and have a galvanic treatment, they use a lot more equipment than would fit on this table. It would be like this table full of equipment in the spa. Yeah. Even today. It's got smaller, but it's still quite a lot. Yeah. Và cho nên là nếu bây giờ chúng ta mà có ra các cái spa mà có công nghệ galvanic ấy, là công nghệ dòng vi điện một chiều đó, và chúng ta dùng những cái dịch vụ galvanic như vậy thì cái thiết bị nó rất là to và rất là cồng kềnh, chứ nó không có giống như là cái máy nhỏ xíu của chúng ta trên bàn đâu. Nó sẽ giống như cái bàn làm việc này, thời xưa thì to hơn, bây giờ thì nhỏ lại vào cái bàn làm việc này, nhưng mà nó là cái bàn làm việc đầy cái máy móc và thiết bị rất là to và cồng kềnh. And the challenge to the scientists was to take all of that equipment and put it into here.
Và cái thách thức thời đấy của các nhà khoa học gia tại công ty của chúng ta là làm sao lấy một cái bàn rất là to và cồng kềnh đi đầy thiết bị và máy móc như vậy mà nhét nó vào được cái máy này nằm trên tay của tôi đây. And it still needed to provide the same benefit that people were getting in the spa. Mà làm sao nó vẫn phải tạo ra được những cái lợi ích về da tương ứng, ít nhất là phải tương bằng, tức là tương đương với những gì mà người ta nhận được khi người ta đến spa. And so the scientists worked through the technical challenges, and we eventually came up with the galvanic spa, which is a really elegant, handheld, lightweight device that provides the same benefit as you would get in a spa, and it's safe to use. Và đương nhiên là vượt qua tất cả những cái thách thức về kỹ thuật như vậy thì các nhà khoa học của chúng ta cuối cùng cũng thiết kế ra được chiếc máy galvanic spa này. Chúng ta thấy là chiếc máy galvanic spa này, thứ nhất là về thiết kế trông nó rất là gọn, đúng không? Thứ hai là nó rất là nhẹ, rồi nó lại còn duyên dáng, tức là hình dáng của nó khá là đẹp, và nó an toàn dùng tại nhà mà vẫn tạo ra những cái lợi ích về da tương đương như khi chúng ta đi spa. And we have some unique patented features that this spa has that are exclusive to Nu Skin. Và đương nhiên có những cái tính năng, những cái công năng mà chúng tôi đã đăng ký bảo vệ bản quyền rồi, tức là độc quyền chỉ riêng cái máy galvanic spa này của Nu Skin có mà thôi. So one of the features is the ability to change the heads on the spa, right? So you can have a scalp surface. There's this age lock surface. There's also a contoured body surface if you don't have the body spa. Và đương nhiên một trong những cái tính năng độc quyền mà chúng tôi đăng ký bảo quyền ở đây đó là cái khả năng mà có thể thay được nhiều loại đầu khác nhau trên cái máy galvanic spa này. Đúng chưa? Nó có cái đầu lược dành riêng cho tóc, rồi có đầu dành cho mặt, có đầu dành cho vùng mắt và có thêm một đầu ba cái lực lượng rất là đó là thay thế cho cái body spa nếu mình không có cái body spa. So we have interchangeable heads, and the other unique patented feature of the galvanic spa is the self-adjusting currents when you start to use the device. Và vậy thì cái tính năng mà sự độc quyền đầu tiên của chúng tôi đấy chính là thay được các loại đầu khác nhau. Tính năng độc quyền thứ hai đó là chiếc máy này nó tự điều chỉnh được cái dòng vi điện khi mà chúng ta bắt đầu dùng máy. Now I am going to just whip through this. I can come back to this in just. Dạ, đây là những cái căn bản về galvanic thì mình qua tạm vâng. What is really exciting to me about the galvanic spa is that we can combine it with our other products at Nu Skin to help boost the benefits. Và nhưng mà cái điều mà tôi thích nhất về chiếc máy galvanic spa này đó là nó có thể được kết hợp với những sản phẩm về da khác mà công ty đã có để làm sao chúng ta tiếp tục cải thiện và tăng cường cái lợi ích này đối với làn da. So if you look at our devices, there's Age-Lock Me, there's Galvanic Spa and LumiSpa. Nếu chúng ta nhìn vào cái hệ thống nền tảng về thiết bị làm đẹp Dream Team của chúng ta đúng không ạ? Chiếc máy dưỡng da Age-Lock Me, Galvanic Spa và chiếc máy rửa mặt LumiSpa. And here we go. And the basic skincare regimen. I mean, you guys should know this. It starts of cleanse, prep, treat, and moisturize, right? And for the longest time in skincare, that has been about, topical products, just using a product that you place on your skin. Và thế thì chúng ta biết đây là các cái bước mà dưỡng da chúng ta tạm gọi là căn bản, đúng không? Mà từ trước đến giờ có thể nói là trong toàn bộ lịch sử dưỡng da của thế giới người ta đi theo cái bước này, đó là 1 làm sạch, 2 prep là chuẩn bị cho da, 3 đó là mình trị liệu và mình cấp ẩm cho da. Và thế, trong toàn bộ lịch sử về dưỡng da của thế giới người ta chỉ làm ra những cái sản phẩm mà người ta gọi là topical treatment, tức là chỉ làm trị liệu ở trong một cái khu vực rất là nhỏ thôi. Người ta làm ra những cái thứ mà có thể được rửa ở một nơi, bôi vào một nơi, bôi vào từng chỗ trên cái mặt của mình. So we are living in a world where we're using more technology. So at Nu Skin, we're challenging you, don't be basic, but be extraordinary. Now we have devices that cleanse and treat. We have an at-home spa, and we also have customized skincare.
Nhưng mà ngày nay thì chúng ta đang sống trong một thế giới mà đầy công nghệ, đúng không ạ? Và công nghệ cũng cực kỳ cao. Cho nên cái thách thức ở đây chúng tôi muốn đặt ra cho các bạn, đó là khi chúng ta dưỡng da thì chúng ta đừng có dưỡng da căn bản nữa. Vì thời nay công nghệ là 4.0 rồi. Mà bây giờ chúng ta đã hãy trở thành và hãy bắt đầu dưỡng da một cách phi thường đấy ạ. Phi thường và đi trước thời đại luôn đấy ạ. Phi thường không phải phi thuyền. Vâng, dưỡng da 4.0 luôn đi. Đó là ngay từ bước 1 đầu tiên là mình đã có thể vừa làm sạch vừa trị liệu da xong luôn rồi. Và đến bước thứ 2 là mình đã có thể làm spa ngay tại nhà. Và đến bước thứ 3 mình làm một việc của thế giới chưa ai làm, đó là mình dưỡng da cá nhân hóa, thiết kế riêng cho từng người. And there's reasons to use them together, because if you use your age-lock LumiSpa with your galvanic spa, and I'm going to show some data, when used together, they work synergistically and you get more benefits. Và chúng tôi cũng sẽ có một vài nghiên cứu mà tôi sẽ chia sẻ sau. Nhưng mà chúng tôi đã nghiên cứu khoa học và chúng tôi đã chứng minh được bằng khoa học là nếu chúng ta dùng LumiSpa chung với Knaggs Spa thì có cái sức mạnh cộng hưởng. Tức là 1+1 thì nó còn lớn hơn 2 cơ. Và như thế thì những cái lợi ích chúng ta nhận được sẽ là gấp nhiều lần nếu như mà chúng ta kết hợp hai sản phẩm này với nhau. So we have a graph. Đây có biểu đồ đấy ạ. This is LumiSpa. The blue is LumiSpa. Màu xanh ở đây chính là LumiSpa. And this grey is LumiSpa and Galvanic Spa. Và màu xám là khi người ta dùng chung cả LumiSpa lẫn Galvanic Spa. And this is 4 weeks of usage of both fluid products. Và đây là thí nghiệm lâm sàng của chúng tôi thực hiện trong vòng 4 tuần. And in this we're measuring skin smoothness, clarity, smile, lines and crow's feet. Và ở đây là chúng tôi đang test, tức là thí nghiệm 4 cái yếu tố trên da. Đầu tiên đó là độ mềm mượt của da, sau đó là độ trong của da, rồi cái gọi là gì nhỉ, cái đường, cái nét khi mà mình cười, cái cười mà bị nếp nhăn xung quanh miệng á, và cuối cùng đó là vết chân chim. So if you just look at LumiSpa, we know that it works. So there's improvement with LumiSpa, the blue bar, with skin smoothness. There's improvement in clarity, improvement in smile lines, improvement in crow's feet. Cho nên nếu chúng ta dùng LumiSpa không thì mình cũng biết chắc là nó đã có kết quả rất là tốt rồi. Bởi vì da thường nó nằm ở mức số 0 đúng không ạ? Và dùng LumiSpa xong thì đấy, cái phần mềm mượt của da nó lên gần 30%, phần trong, độ trong nó lên gần 30%, tất cả mọi thứ đều tăng. But if you want more benefits, then adding Galvanic Spa and the same 4 weeks really amps up the effect that you get. Nhưng mà nếu chúng ta muốn trị liệu cho da chúng ta còn tuyệt vời hơn nữa, hoành tráng hơn nữa, đúng không ạ? Thì đó là mình dùng chung LumiSpa và Knaggs Spa thì chúng ta thấy là cái đường màu xám thế nào ạ? Nó cao hơn rất là nhiều, một số chỗ nó còn cao gấp đôi. Thì như thế là lợi ích cho da của chúng ta nó còn cao hơn rất nhiều lần. And it's important because sometimes we use products together and they don't always provide more benefit. They actually can be counterproductive for the skin. So it's about understanding which products work together. You know, like a team. You have a team, and some teams they work together and they're very effectively. Some teams they don't work together and you don't get more benefit. Skincare is like that. We need to, perform experiments to find out which products work best together. Và cái cơ sở khoa học này là rất là quan trọng các anh chị. Đôi khi mình cứ nghĩ là dùng 2 sản phẩm chắc chắn là dùng tốt hơn 1 sản phẩm rồi. Nhưng mà thực tế không phải lúc nào cũng như vậy. Có những sản phẩm nếu như mà mình không biết cách là kết hợp những cái nào với nhau thì mới hiệu quả. Đôi khi là sản phẩm A nó làm tốt cái này nhưng mà sau đấy mình dùng chung với sản phẩm B nó lại tiêu diệt hoàn toàn cái lợi ích của sản phẩm A. Đôi khi nó có thể là còn đi ngược lại với nhau. Cho nên là ở đây chúng tôi không đơn thuần bảo là dùng Knaggs và LumiSpa là chắc chắn là tốt hơn, mà chúng tôi phải có những cái thí nghiệm khoa học đàng hoàng để chứng minh thấy rằng 2 sản phẩm này dùng phù hợp với nhau. Thì dưỡng da của mình cũng giống như cách chúng ta làm việc đội nhóm với nhau đúng không ạ? Có những người làm việc được với nhau và hợp lại thành đội nhóm thì họ đi rất xa, đi rất nhanh. Nhưng mà có những người không hợp với nhau thì hợp lại thành đội nhóm xong rồi không đi đâu cả. Okay, so I'm going to go back and do the age-lock science piece and then finish. Is that okay? Okay. Mình còn đủ thời gian không ạ? Thì tôi sẽ quay lại tôi nói sơ một chút về khoa học age-lock và sau đó là chúng ta kết thúc cái phần chia sẻ ngày hôm nay ở đây. Yes. Yeah. Do you want me to mention one thing about Instablanc as well? No. Okay. Too early. Too early. Okay. Age-lock science.
what's special about age lock science? Vâng, vậy chúng ta nói về khoa học age lock ạ. Khoa học age lock thì có gì đặc biệt? Now we have, skip over this, okay. We have many products in the marketplace, and I mean, I'm sure when you go shopping in Vietnam, you see lots of people selling skincare products. Và đương nhiên trên thị trường chúng ta có rất nhiều sản phẩm khác nhau, đúng không ạ? Và tôi tin chắc ở Việt Nam các bạn đi mua sắm thì cũng thấy là ở đâu bây giờ người ta cũng bán rất nhiều sản phẩm về dưỡng da. Many of those products are aimed at signs and symptoms. Nhưng mà phần lớn những cái sản phẩm trên thị trường thì người ta chỉ tập trung vào giải quyết những cái dấu hiệu và những cái triệu chứng của lão hóa mà thôi. Now, products that address signs and symptoms are great and they're important. But for me as a scientist, to add value, the real question is, why are we aging? Thì đương nhiên là những sản phẩm mà giúp chúng ta xử lý và giải quyết được những cái dấu hiệu về triệu chứng thì cũng vẫn là những sản phẩm tốt thôi, và nó vẫn có cái tầm quan trọng nhất định trên thị trường. Nhưng tôi với tư cách là một khoa học gia, và nếu mà tôi muốn tạo được giá trị trong cuộc sống này thì cái câu hỏi mà tôi phải đi tìm kiếm và giải quyết đó là tại sao chúng ta lại già đi? And that's where new skin has got some competitive advantage, because we're not just looking at signs and symptoms of aging, we're also looking at sources of aging. Và đây chính là cái lĩnh vực mà Nu Skin của chúng ta có một cái lợi thế cạnh tranh cực kỳ lớn. Đó là bởi vì chúng ta không đơn thuần nhìn vào những cái dấu hiệu và những cái triệu chứng, mà chúng ta tập trung đi nghiên cứu cái nguồn gốc, cái gốc rễ của lão hóa. And so this just shows we have traditional approach to anti-aging is treating signs and symptoms, and new skin approach, identify and address the sources of aging. Thế là tấm hình này được một lần nữa nhắc lại cho chúng ta nhớ là những cái phương pháp ở ngoài kia thì người ta chỉ tập trung vào dấu hiệu và triệu chứng thôi, còn phương pháp khoa học tại Nu Skin là xác định được, sau đó là giải quyết những cái vấn đề gốc rễ của lão hóa. And how do we do that at Nu Skin? Well, we go back to the laboratory and we do some experiments. Thế thì tại Nu Skin chúng ta phải làm gì ạ? Đương nhiên nền tảng của chúng ta là khoa học rồi, cho nên chúng ta phải quay lại phòng thí nghiệm khoa học và chúng ta thực hiện các cái thí nghiệm. So we have these pieces of technology available to us today that are called gene chips, and the exciting thing about that is it enables you to look at over 20,000 genes in one experiment. Wow, tức là ở đây chúng ta có công nghệ mà bây giờ công ty của chúng ta đã có được và có thể dùng, đó là con chip để chúng ta quét gen. Và cái điều tuyệt vời về con chip gen này đó là bây giờ trong mỗi một cuộc thí nghiệm nó cho phép chúng ta có thể quét và sau đó là thí nghiệm được trên tận 20.000 cái gen khác nhau trong cơ thể con người của chúng ta. And we've really hết rồi, dạ đúng rồi, con người phải có 30.000. We've really focused down to look at a small number of genes that are very important for aging, and we use this approach for both personal care as well as the nutritionals. Và khi mà chúng tôi đi scan, đi quét và đi thí nghiệm trên 20.000 cái gen như vậy thì sau đó chúng tôi sẽ lọc ra được và xác định ra được đâu là một số nhỏ những cái gen mà thật sự quan trọng với cái việc là giữ cho con người chúng ta trẻ trung, và chúng tôi áp dụng cái phương pháp này để mà làm ra những cái sản phẩm cả là dùng bên ngoài lẫn là uống bên trong tại Nu Skin. So there are many ingredients that we could use. So there are lots and lots of ingredients in the world today that we can use, and we don't want to use all of those. We want only the ones that affect the sources of aging in a positive way, right? So we use our gene chip experiments to select ingredients for our products. Vậy thì bên tay trái cái khung màu xám là chúng ta tưởng tượng là nó gần như một cái thư viện về tất cả những cái thành phần và nguyên liệu khác nhau mà chúng ta có thể đưa vào những cái sản phẩm dưỡng da hoặc là sản phẩm sức khỏe uống bên trong. Và đương nhiên là trên thế giới thì có rất nhiều thành phần và nguyên liệu, đúng không ạ? Chúng ta không muốn dùng tất cả, cho nên là dùng con chip gen này chúng ta sẽ quét được đâu là những thành phần, những nguyên liệu có thể tác động đến sự trẻ hóa của chúng ta một cách tích cực nhất, thì do đó chúng ta lọc ra và dùng những thành phần và nguyên liệu đó vào trong các sản phẩm của mình. So if you see our products with age lock, it means that the ingredients have been selected using our gene experiment information.
Vậy cho nên là tất cả những sản phẩm nào của Nu Skin mà ở trên cái bao bì đóng gói nó có cái logo là H-Lock thì chúng ta hiểu rằng tất cả những thành phần và nguyên liệu của sản phẩm này đều đã được chọn lọc kỹ càng thông qua cái con chip gen và thông qua cái quá trình chúng tôi xử lý thông tin và data từ con chip gen đó. Another example is age-lock power mask. Và chính là một trong những ví dụ mà nãy chúng ta đã nhắc đến, đó là cái mặt nạ Power Mask sắp ra của chúng ta. Okay, so this work that we've done on our gene expression has actually given us a lot of presentations and has been really recognized by the scientific community. Và đương nhiên là công trình nghiên cứu khoa học của chúng tôi cũng như là các cái phát minh về H-Lock và các nghiên cứu khoa học chung của chúng tôi thì đều đã được nhìn nhận và công nhận ở khắp nơi trên toàn thế giới. Và không những là chúng tôi đã phát hành rất là nhiều ấn phẩm về khoa học và cũng đạt được rất là nhiều giải thưởng trên toàn thế giới. And I think that's it. And we're continuing to use our age-lock approach to publish and also to continue our product development. Và đương nhiên là với khoa học H-Lock và cái nền tảng này thì chúng tôi tiếp tục tiến về phía trước và làm hai việc. Một đó là tiếp tục phát hành các cái ấn phẩm về khoa học và đi thuyết trình tại các cái hội nghị về khoa học toàn cầu. Và thứ hai, quan trọng hơn đó là ứng dụng vào để làm ra những cái sản phẩm H-Lock cao cấp trên thị trường. So that was an awful lot of information for you all today. Vậy là trong 2 tiếng vừa qua chúng ta đã nghe một khối lượng thông tin cực kỳ khổng lồ đúng không ạ? Yeah, I'm sorry, that was quite a lot. But we are continuing to work on new products in the lab.